Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 80, sau khi hồi phục vết thương, kim sắc cửu thú rất nhanh đã quay trở lại. Bởi vậy, nhận được tin này, mọi người cũng không khỏi sợ hãi. Còn kim sắc cửu thú, nó rất nhanh đã phát động cho quái thú toàn cầu tấn công nhằm vào nhân loại. Nương theo đó, khi thân thể khổng lồ của nó đáp xuống mặt đất, cuộc chiến khốc liệt cũng bắt đầu. Lúc này, âm thanh báo động đã vang lên trên khắp mọi nơi. Hiện tại, tất cả các nước đều bị đám quái thú kia tàn phá gây nguy hại nặng nề. Trên khắp những con phố, ở mọi ngóc ngách đều tràn ngập trong khói lửa mịt mù, tất cả đều bị quái thú tàn phá nghiêm trọng. Và rất nhanh, ở tại võ quán cực hạn, thông tin về kim sắc cự thú xuất hiện cũng được chuyển tới Hồng và Lôi Thần. Biết được tin con quái thú kia xuất hiện và bắt đầu quá trình trả thù nhân loại, Hồng cũng không vui chút nào. Nhìn Lôi Thần trước mặt, ông thở dài, mặc dù Lôi Thần đã có đột phá về lĩnh vực, tuy vậy cấp độ vẫn là chưa đủ để ngăn cản con quái thú kia. Thế nhưng, đúng vào lúc đó, Lôi Thần đã tỉnh lại, chậm rãi mở hai mắt. Ngay lập tức, ông liền rủ Hồng lên đường chiến đấu với kim sắc cự thú. Tuy nhiên, trước khi cuộc chiến với quái thú nổ ra, Hồng đã lập tức triệu tập mọi người vào bên trong không gian giả định của Chiến Thần Cung. Ở giữa trung tâm, hình ảnh Hồng xuất hiện, sau đó liền cất lời và bắt đầu nói: "Các vị, bây giờ đã là thời điểm mấu chốt, ta có chuyện phải tuyên bố. Như mọi người đã biết, thôn vệ thú là một loại có tốc độ trưởng thành rất nhanh. Chúng ta mặc dù có thể trốn vào bên trong phi thuyền để thoát nạn, thế nhưng một khi để nó trưởng thành đến cấp bậc cao hơn, chúng ta sẽ không thể nào chạy trốn được nữa. Vì vậy, chúng ta nhất định phải lấy mạng kim sắc cự thú. Ta và Lôi Thần đã quyết định sẽ liều mạng với nó." Nghe xong những lời này, một cảm giác mãnh liệt liền trào dâng lên trong lòng mỗi người. Và tất nhiên, La Phong cũng vậy. Khi anh ấy nghe tới việc Hồng và Lôi Thần cùng nhau liều mạng, anh ấy cũng không muốn họ đi một mình. Ngay lập tức, thông tin về vũ khí trên phi thuyền Hắc Long Sơn X81 đã được anh ấy giới thiệu cho mọi người cùng xem. Chứng kiến những hình ảnh về vũ khí có thể lấy mạng kim sắc cự thú, hy vọng lại một lần nữa hiện lên trong ánh mắt mỗi người. Lúc này đây, tất cả mọi người đều vô cùng kích động, và rất nhanh, La Phong đã nói cho họ biết về chuyến đi và thu hoạch của mình. Tuy vậy, mọi vũ khí này chỉ có thể sử dụng duy nhất một lần, một khi thất bại, như vậy sẽ không còn cơ hội thứ hai. Nghe xong, Hồng và Lôi Thần đều hiểu. Tuy nhiên, cho dù có một cơ hội duy nhất, bọn họ tất nhiên cũng sẽ thử. Và cũng trong lúc đó, ở tại bên ngoài, tình hình lúc này đã rất nguy cấp, khắp nơi đều bị khói lửa bao trùm, quái thú liên tục tấn công vào các khu căn cứ, khiến nhân loại tiêu hao một lượng lớn lực lượng. Thế nhưng, cho dù là như vậy, tất cả vẫn không buông lỏng, mọi người đều chung tay quyết tâm bảo vệ thế giới. Còn La Phong, sau khi giới thiệu xong với mọi người, anh ấy liền nhận được tin tốt khi khẩu pháo bên trong phi thuyền đã được sửa xong. Nhìn thấy nó, La Phong khá vui mừng, và sau khi nói chuyện với Ba Tháp, anh ấy mới biết đây lại là một loại vũ khí cá nhân. Tuy vậy, La Phong lại không thể sử dụng nó, bởi vậy nó đã được Ba Tháp lập trình để cho một tên lưu ngân hộ vệ sử dụng. Ngay sau, La Phong cũng liền rời khỏi không gian bên trong đại não và đi ra bên ngoài nói những điều này với mọi người và cho họ cùng biết. Cuối cùng, điều mà mọi người chờ đợi rốt cuộc cũng tới. Lưu ngân hộ vệ cùng vũ khí bên trong phi thuyền X81 rất nhanh đã được đưa lên một con tàu đến nơi kim sắc cự thú xuất hiện. Và chỉ trong một đoạn thời gian ngắn ngủi, nó cũng đã đến nơi. Khi cánh cửa bên trong khoang tàu mở ra, dưới ánh hoàng hôn, Lưu ngân hộ vệ lừng lững bước đi để ngạo nghễ. Sau đó, thân thể của nó liền phóng lên không trung nơi kim sắc cự thú xuất hiện. Trải qua thời gian, khi sắc trời tối dần cũng là lúc Lưu ngân hộ vệ tiếp cận gần với kim sắc cự thú. Và rất nhanh, con quái thú cũng phát hiện ra sự xuất hiện này. Lúc này đây, bên trong Chiến Thần Cung, tất cả mọi người đều vô cùng hồi hộp. Tất cả niềm tin của họ đều nằm cả vào người máy kia. Thời gian từng giây từng phút trôi qua, không khí ở bên trong Chiến Thần Cung càng ngày càng khẩn trương hơn bao giờ hết. Trên màn hình, lúc này, Lưu ngân hộ vệ đã lơ lửng ở giữa không trung. Trên tay của nó, khẩu pháo lúc này đã chỉ thẳng về phía trước. Sau đó, từ bên trong lòng pháo, một luồng ánh sáng cũng liền được kích hoạt. Từng giây trôi qua, luồng ánh sáng kia càng ngày càng mãnh liệt hơn bao giờ hết. Lúc này đây, thời gian như ngừng lại, tất cả mọi người đều hồi hộp theo dõi từng dao động bên trong thứ vũ khí kia. Và rốt cuộc, sau một hồi tiếp xúc năng lượng bên trong, khẩu pháo trên tay Lưu ngân hộ vệ rốt cuộc cũng bắn ra. Đến đây thì hết tập 81 thôn vệ tinh không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.